不用，số hiệu VN170 khởi hành từ thành phố Đà Nẵng đến thủ đô Hà Nội. Sau 100 mét, rẽ phải. Thưa quý vị, Sở Xây dựng Hà Nội thông báo phương án thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông xung quanh khu vực quảng trường Điện Biên Phủ. Mở đầu chương trình những tin tức môi trường đáng chú ý. Thưa các bạn, Bộ Nông nghiệp và Môi trường Sau 100 mét, vào vòng xoay. Bản thân người nhà câu đấy là nhiều bạn trẻ thành ra có cái xu hướng là quay xe rồi họ thay vì họ cố Cho nên tôi nói tất cả là một bài toán rất lớn nhưng không gì bằng chính sách của nhà nước. Vì đó là bạn tôi tha thiết mong muốn ngân hàng hạn bớt tiền lãi của ngân hàng thành phố để giúp cho người trẻ. Nếu mà ngân hàng nào hàng năm tổng kết năm nay vào chính sách nào và tương đối cái lãi suất phải còn nói như sự yêu thì chúng ta thấy không sẽ là Thank you.
Anh điện thoại cho nhờ tí anh ơi. Đăng đâu, có thằng đăng đâu. Giống như là ví dụ là mùa hè giờ con bây giờ nó lạnh.
lay off